Lo umong dia todong ta china có cụ giờ niệm gì có công giờ con dừng chết chinaวันนอชิลูเฮาชิเกตูปืออีตูตุนอลูตุนดาลูตุยาวโอลุเนยกาเสียรู้เสียให้เดียกูอย่ามองตายว่าเราช่วยลูกกูที่เจ้าผู้เชื่อตามอเราคงจะยอมรู้ได้รู้ยากว่ากูคงหมดลมอีกอยากกินลูจิดีลูนังท้อตีนนังจ่าไปตอนจะหาลูนังปวดชัวทุกเกียกันกาหา有不多干，我就发到老八婆，写节报写错，那得错才对。我路能有半地那耶耶。如些海边不要梦，在我肉做了不去找。不知道么了不真有，说家说家我不过了。phải mù nhọ mong đang tu thì nhóm này cả nhiều Canada trong tu cụ ca hôm nay muốn đi mù nhọ rồi rồi sẽ hai tiếng của nhà mô tại mọi đồ chúa lòng của chị cháu不知道么了不真有，说家说家我不过了。nhớ rong tới trong này chỉ có tên anh cha cho mọi cho chùa nhớ tao vào tao chơi cũng bây giờ mấy cái sinh giao họ lựa nhớ luôn trong Minneapolis họ phải theo họ lựa của neighborhood community relations department cũng tôi sẽ kể bây giờ muốn lo giá là khám nghiệm thế cái rành nhớ đó luôn trong Minneapolis họ cũng department là giờ lúc theo họ lựa lúc nó bây giờ thà chẳng chẳng hàng cho hay tiền giờ có giờ ít tuần năng sau chế nhớ luôn trong Minneapolis có cho chạy giờ trong lịch trả thì mua lịch trả bút đồ có thì nỉ là một tí thái có trong lịch trả có program này do cú luôn trong Minneapolis có program kế phongยืน tại luôn trong Minneapolis WIXK ý chí cho son thìเราไปเสียงช่องรู้สัตว์จวนย่อต่อลุ่นจงเสียงพอจะรู้สาวช่วยจวนนู้นนอชิถาช่วยจวนนอย่อหยวนจอยอีตูพงยื้อว่าเขาหรือว่าเก่งย่อลุ่นจง Minneapolis ว่าเคเลนนะนี่ย่อต่อเขา regulatory services ใช่ว่าเขาหรือเดียวรอย่อลุ่น department有时他说会觉得他谈多呀，还早，个嘢都能收钱，一路从Minneapolis呢，个就ใจเขาไม่รู้จักที่จะใจติดไทยก็หรือป้าตกก็รู้จักนั่นแหละเขียนเราในเจ้าเนี่ยจีนนะนู่นน่ะยังรู้เปล่าหลีติดเจ้านู่นน่ะยังนู่นชานตัวยังดอกสองเที่ยยังนู่นที่เปล่าเลย Thursday เนี่ยจะเกี่ยวเขาหรือยังก็จะต้องเคยน้อเลยจะต้องเราไปกงสุขว่าจวนเนาะWIXK เขาโปรแกรมก็รุ่นtrong Minneapolis ชิถาเนาะchúng có lúc trong là rộng thiết cho chế là mà chưa xí khi có lúc sau chúng có dorm gì có thể lấy bao hạt tiền bây giờ thả số của chỗ nó kia thì có nhớ tao lúc trong Minneapolis
có ý tụi mình có sau chế nhau lúc trong Minneapolis này có cho trai giờ đã chỉ thiết cho trai thì thái con này ba tổ con bảo đi trả liền nên cho nhiều gì nên là chú trọng đời ta số cái chỗ nào thì chỉ ta nên đã tạo can đó nhưng mà cho lúc chat tàu cú đó này sau đó cho là bị sinh nhau lúc trong Minneapolis hay tiền nhau được cái nó cá hậu khu lúc trong Minneapolis trong chảวันนี้เราจะวันที่กูสาตัดจะเคลนโอยาอีทุกพงยีนักว่าเขาเรียกเกี่ยงต่อรุ่นจงมีเนี่ย plus หลักที่ในตัวคิงต่อไปจะวันนี้จีเสด็จวันที่ไปปีตัวปาลีละตัวเราเลยที่นี่ตัวใช้ลูกต่อกูที่ต่อเคลนอุจจาระหัวจวนนะเคลน welcome to WIXK Hmong Radio please introduce yourself and tell us why you do what you do. Thank you. Hello, my name is Caitlin Maxwell Glenn Nyaojang. I'm a community relations specialist with the city of Minneapolis. And one of my favorite parts of my job is helping people in the community to understand how our rules and regulations apply to them and what resources are available to them. So I'm really excited to be here today to talk about renters' rights. Hi, Nyaojang. Share no của tôi còn thế này. Cô đang bị Caitlin Maxwell Glenn. Cô hỗ trợ trong biết học program nào là một bác kia cho cái trái cho nên sáu chạy mua. Để cô trong share tôi cũng này đâu nó là kia cho trái nào đâu này. Caitlin, can you help folks on air who are listening to us understand why is Regulatory Services doing this renters' right campaign now and moving forward? Why is it so important that you guys are doing this? Can you share with us how to Regulatory Services how kể là một sau cái là mình phải bảo cho lấy cho chạy và lấy ít tu nên sau chế nhất đó trong Minneapolis. So the reason why we are doing this campaign in regulatory services is that we know that renters make up most of the households in Minneapolis. I believe it's 53% of households are renters. And we have these newer ordinances that were implemented in the last few years. And it's really important to us that people understand their rights. These are a set of new ordinances that support renters' rights. And then in our department here in Regulatory Services, we oversee rental license inspections. And so we work a lot with rental property owners, but we also want to be proactively engaging with renters so they understand how these rights apply to them. Bé là một workshop program nó vì hay bia cho nên nhớ rồi là lúc trong Minneapolis nó cái phần đầu cho là một số trẻ đó cho nên là một số trẻ nó mua chỉ cho bé phần của nhớ trong Minneapolis lúc rồi Minneapolis nó theo lý giờ công ty là một cho lừa là một bia cho cái chạy nó gọi là tàu cho chạy là mua operation tạo là nó chỉ mới cho chạy chia bé mua chủ sĩ là một trâu cho nên nhớ đầu luôn đâu nó để bé lúc department nó nhớ lúc là một sấy sure chưa cho họ kể là một cua cho trẻ nên xấu thì bây giờ là một only nó là một bá đâu cho mua đâu cho chủ trẻ là một cái gì. Caitlin, Regulatory Service created videos about rental rights. These are short videos. Can you help us understand why these videos were made and why do you think they are important? Nhớ là how Regulatory Service muốn được chỉ mua ít cho video mình là một khi cho hay để cho chạy tàu cho nên sau chế nếu dùng đi là các thọ các khi sẽ cho video nó nên họ hoặc là một ba tàu đã chỉ theo và cho là một khi đã chỉ được về. So the reason why we created these videos is that we want to reach renters across the city, and we want to educate them about some of the most commonly asked about questions about renters' rights, and then let people know where they can get help. So it's a very brief overview of what the renters' rights are, and then we direct people to our website or other resources so they know where they can get help or get more information. And we recorded these videos in English, Spanish, Hmong, and Somali. For people who tune into the show regularly, you will recognize Michael Yang. He was kind enough to record our Hmong language video for us. And so we will be rolling out those videos probably next week. They'll be posted on the city website, and then you'll start to see them on city social media channels as well. Bé là một video nó vì hệ bé xa, có bé là một chưa cái tàu tàn thôi cho nên số ở và số trẻ nhất trong lúc trong Minneapolis nó, để gọi là một khi trong là gọi là bớt cho chạy là mua, và cho nên là một số trẻ nó, cho video nó là một thả cho chạy là mua,
thia giờ là một nông kia bia kia cho hạt tia là giờ muốn thia cái tao cái bát sáu là một đồ hạt tư lò cái video nó bị mua vào hai lúa mẫu lúa ăn ký lúa mé theo lúa Somali thế gì là một tao nó cho nên người nhớ cho họ luôn trồng thia cho nó là một số chuyện nó có trong một video tao cho video nó bây giờ nó do cho nên nó sao tôi cho nó này tí bố mày coi cho mày coi này trong như là trong xe là một ba cờ lũ món cho họ cho nên giờ bọn này nhớ cho họ nó nên bọn này nhớ là cho dễ cả dàn chúa nó chỉ cần nên là sức tạo lừa ăn thí nó chỉ biết mà đi mua cho video nó cho tự là cho họ biết họ website cho nó luôn trong Minneapolis nó có website thía nhớ thông báo cho họ luôn rõ cho social media. Amen. We are helping people who are in our show right now listening to us. Can you help us understand the specific renting rights that we are talking about and we are sharing with people on air right now? Khi các bác kia sẽ cho trai và thả cho để cho nên sau chế mua cho trai nhau lúc trong Minneapolis nó cho trai thả tới nó giống như khi đó này chỉ có tên cho nó cho trai họ đó chị. Some of those rights that we really want people to know about the most are that there are limits to security deposits in Minneapolis. There's a limit to how much money can be collected up front, because we know that can be an impediment to getting into good housing. Is, you know, if you can't afford 3 months rent up front, it can be really hard to find a place that is safe and comfortable for your family. So there are limits in place that we want renters to know about. There are also screening guidelines. So if there are concerns about your credit history, your rental history, or criminal background, and things that you are nervous about if you're getting screened when you're applying for an apartment, we want you to know that there are limits to the way that you can be screened and what information can be used in that screening. If you're facing eviction, you have rights in the city. We want people to know about that. And then also you have the right to a safe and comfortable home that is in good repair. And if it's not in good repair, you have the right to ask for repairs and also to make complaints to the city if it's not addressed by the property owner. Cho biết mua nó để cho nó giờ là một biệt cho để số thằng nó biết mua cho mua có cái chữ là cho để sẽ cho nhiều security deposit nó tổ chức trên nó cái tổng một cái thầu thêm thầu này là một số chế na rồi tổng cái này thấy nhiều một cái là một cái security deposit mà thì nó chỉ biết mua cho nó cái là một cái chạy là một sách và chú cho họ cái là một qua cho này nó xử lý là qua cho này họ cái history law qua cho này họ cái những họ cái giả tạ là này sáu chế đó là do họ sẽ này bộ tàu cho sập lo này họ cái giả tạ cho họ cái sập chạy thia bây giờ này mua này cái cho họ là bây mua họ cái kia bác cái cho họ thia thì bây nó chỉ bây mua cái chạy khi cho chạy đi mua thầu là cho tổ chức chế有冇nên就到后攞chế được lo thì bây họ xã có nên mua cho chạy là một đầu ít họ chờ nhau họ và chế nhau chua khó thế ở một cái nhà sinh nhau đầu xí này nhau. Caitlin, a lot of renters are afraid to report issues in their homes because they're afraid that if they do report that the property owner, the landlord will retaliate against them. Mm-hmm. Are property owner and landlord managers allowed to retaliate against residents who rent property from them and they're issuing the home and they report? Or is that allowed by law? Hay sau này cho nên chỉ có thể tra chứ chúng mình tàu tùy theo lúc mà tăng bằng họ lúc vào lúc chế lời nhau là thì họ bùa lô thì giả bùa là họ có hai đâu cho là một hai tờ lô trái trái gì tụi chú chế họ uống phê đâu lấy mỗi lần cho tờ tên này uống lý cho trái bỏ bút rồi cho chú chế nên cho nên tờ vì thì là khi cho thì cho tăng bằng một cái tụi chú chế chúng tôi khó lúc vào lúc chế nữa họ đang cho trái nhau rồi. So I really want people to know retaliation is illegal. A property owner cannot retaliate against a renter for requesting repairs or for reporting their property owner to the city because they're in violation of some ordinance. Even if your lease states that it's not okay for you to report something to the city, that's not enforceable. That's an illegal provision in the lease.
And we know that just because it's illegal doesn't mean that it doesn't happen. So if you are feeling fearful that you're going to be retaliated against because you're having an issue in your apartment and you want to report it, or if you believe that you already have been retaliated against, you can always call Minneapolis 311. You can ask to speak to somebody in Hmong, and you can let them know that you have a concern about your property or where you live, and that you're concerned about retaliation. And then other great resources are Homeline, and their number is 612-728-5767. Again, Homeline is 612-728-5767, or Legal Aid, and their number is 612-334-5970. That's 612-334-5970. And Homeline and Legal Aid are free and confidential legal services. So again, 311, Homeline, and Legal Aid are great resources if you're worried about retaliation. And then the Minnesota Attorney General also publishes a free booklet called Landlords and Tenants' Rights and Responsibilities that has a lot of helpful information and may answer your questions. If you go to ag.state.mn.us, again, that's ag.state.mn.us, and you type in landlord tenant in the search box, that packet will come up, and it has a lot of valuable information in it. Okay, chọn chú chỉ ở phía cho nên số trẻ nữa mà nếu do khó quá sầu chạy đó là tôi chỉ tàu lên nữa cho chú chỉ tôi chỉ tàu lên nữa do hạt tiền cho nên số trẻ do hạt mùa hải trong lỡ cái là chủ tàu là một kho lúc đó trẻ là do mỗi là mùa hải kia trong là lúc rồi thì là tôi sầu chạy đó là từ khi mà nhà nó chờ hạt tiền nó chỉ tôi chờ chạy rồi còn nó chỉ xài tàu hạt tiền lâu yêu chỉ cho chú trẻ yêu chỉ ở phía cho nên số trẻ đó từ khi mà do hai tiền này mua luôn không đó chỉ cho chạy này mua nó chỉ này hỗ trợ online lấy đi của ấy tàu cho nó chỉ nhận được kho nó mà nếu trớ xí nào này hỗ PII là tàu họ này hỗ một trâu online là tàu online chỉ cho trâu IO xa o gì chỉ xa trâu xa online nhờ trâu IO xa o gì chỉ xa trâu xa chỉ đã lên nó sẽ này hỗ tàu trâu đi của ấy thì trâu IO bê blau chỉ chùa xa xuânแต่ก็ให้ดูนะ legal aid 就EO chỉ chùa xả xuân chỉ đạo lên đó Minnesota Attorney General là họ mua ít phong đó là mua sau đó là mua nhớ online cho tí nữa là mua sai sửa tàu thế là họ phong đó là hoa lên lúa thế thế này nó do cho chủ chế thế cho nên sáu chế họ đã biết cho chạy là mua thế họ kể là biết sáu rồi tới rồi giờ là một tí tàu tới cho họ lùi nên họ mua nông thiết do thì nên ra một trò ag.state.mn.us cho nên tàu tờ khó nó coi là chỉ cần tiền rồi nên tàu landlord tenant nó chỉ còn là tàu lỏ nè. Kaylin, what rights do people have when they are facing evictions? Lúc xưa cho nên sau chuyện là trong giờ tờ nó lấy lợi tất tọt ở trong giờ tờ nó lấy cho trai là một tí thái lợi do đó chị. So if you're facing an eviction, first thing you should know is that before a property owner can evict you for not paying rent, they have to give you written notice 14 days in advance. And that written notice needs to include a timeline for making that payment. They need to let you know in detail what fees are due and then how to make that payment. And then the 14-day advance period starts either when the notice is mailed or when it's hand delivered to the renter. And then after 14 days, if you haven't made the payments or if you haven't moved out, then the property owner may start eviction proceedings. And then low-income renters also have the right to free legal assistance in Minneapolis. So if you have questions about that, you can also call 311. They can help you out with that. And again, if you're concerned about your rights, you can also call Homeline or Legal Aid. Those are great resources as well. And just so that people know, there are among interpreter and people could get language access to Hmong at what 311. Right? 311 and Homeline for sure too. Yeah, the Homeline theo và PII cho nên tàu muốn không xài luật này. 我哋都是這樣，冇能就到一位等你接聽你這樣，就你做到每一單到了冇
khi chỗ này hay cho thì sẽ chuồn người đó chỉ này lấy thì để chỗ tôi biết khi đó này chỗ tôi thấy chỗ lúc chạy nhiều nó thì này phải một chỗ linh từ là tốn cái mỗi lần đó nó chỗ này chơi cái gọi là cột lâu nút vấn đề là bây vấn đó đó là muốn nên giờ tự khó cột lâu nút lúc xưa hồi cột lâu nút chạy nhiều đời là bí là cái nhưng nó vậy là xa đàn đó là tôi chỗ này là họ chỉ là mất chạy kia chỗ này nè tất cả cột lâu nút đó là nó chạy tụ chú chạy đó nó bí tàu họ kể họ thích chơi là muốn nên giờ tự đó lúc chạy tàu là do hạt tiền但係họ nhẹ này chỗ tàu thì nó này chỉ tàu mất thì tàu là do hạt tiền này chỉ chờ tàu là lúc phát triển là một thì tất cả hai đua do tiền này mua cái xuất sinh cho cái này mua nó cái này hồ đồ bé ý nè thì này họ hồ tàu cho homeline thì legal aid cho nên nó sáu chế cho nhẹ là hồ low income nhẹ tàu nhẹ sẽ chơi là nó cái là mua cho cái là một tàu cho cái bá là cho cái cho bá là đó. Caitlin, we talked about what resource we talked about the rights of renter who are facing evictions and what their rights. What about resources to help people who that come from the city to offer to resources and assistance to renters? What are some of those assistance and resources? Hay sao cho kỹ ba chuột ở luôn trong Minneapolis cho làm việc sinh nhau luôn trong ấy sau chế nè họ mua trong lý giá thằng cao thả. So in regulatory services, we have what's called the housing liaison team. And these are city employees who are experienced with code, they're experienced with housing code and housing inspections. And then they're also very knowledgeable about mediation, retaliation complaints, and they can provide referrals to community-based resources and our community partners to help renters out. So our liaisons are not direct service providers, but they're really wonderful, compassionate people who can help walk renters through tough situations. And you can reach them by calling 311 and asking for a housing liaison. Nhớ trong the regulatory services nó bên một team who are rental housing liaison nó do cho nên là bảo cho nó cho inspection code là cho housing code cho inspection là cho họ cái con mày là tôi qua ba chế thì là họ bảo cho cái ba cho trong là mediation lo họ là do thầu thì này một khi cho chủ chế họ pay trong này lo thì là họ là một cái là một ba khi cho lựa họ cho nên là lựa họ cái ba tàu trong này là nhớ trong đó lúc rồi thì cho nên nó mà lỡ họ chỉ cho là một ôi kia vậy là tết của nó chỗ này là lỡ cho là một bát chỗ này bát kia này thì đầu tiên này tàu tết họ tới mình trong này nó tết họ sẽ xem chỉ trong này nó là kia chỗ này để này tàu họ cái đi cả một này hồ cái tàu này hồ một tàu bé thì là bát tàu này. Caitlin, where can people get information about the Renters' Right campaign that's right now moving forward? Cho nên bây giờ what that long số thằng cho nó thì là sắp bao gì thì là sắp bao thì họ renter campaign đó là cho trai từ cho nên sau chế nói tại nó lúc trong Minneapolis ta tỏ mua cho là một kia rồi cho nên chỉ cái trang trả thì cho là một vật tử nó lợi dụng đi cho là tiếp bỏ thì là một chia họ tiếp tàu. So we actually launched a new web page about renters' rights today on the city website. It's minneapolismn.gov/renters-rights. It's minneapolismn.gov/renters-rights, or you can just go to the city website and type in renters' rights in the search bar. And then additionally, in the next few weeks, you're going to start seeing ads around Minneapolis on bus benches, inside buses, and they will say, know your renting rights across the top. And we're going to have those in English, Hmong, Spanish, and Somali. And the city website will be on those bus benches, as well as information about 311, and there'll be a QR code that you can scan to take you to the website. And in addition to that, regulatory services is going to be at community events throughout the spring and summer. So we will be at Open Streets. We're going to be at the Community Connections Conference.
and then of like cultural celebrations throughout the summer. And we're going to have staff on hand who are ready to answer your questions about renters' rights and give you more information, give referrals. Our housing liaisons are going to be there. And then we're also going to have those videos that I mentioned that are going to be rolling out in the next few weeks. Nếu nó bây giờ họ khi ít họ nhất là bây họ website minneapolismn.gov/renters-rights nó một bìa cho cái chạy lấy cho chạy cho nên sáu chạy mua họ chỉ liên mấy cái người mà cho bây lúc trong website này cho nên đầu renters rights là cho họ sẽ cái này chữ tự lo đó này thì bây họ program họ nó campaign đó nó bây chạy mua lo nó chỉ này bỏ bây mua cho tự cho xử lý này cho trong rồi cho thôn nhớ trong này cho trả chơi này tỏ bà này nhớ cho họ lúc bà cái này bỏ nó được biệt cho phần đầu tiên chỉ ta nên là xứ là bây họ có một cùng cho nhớ cho họ cũng chẳng ấy mua nhớ cho họ dễ dàng là một biệt kia cho trong đó bây giờ community relations specialist tôi nhớ cho họ thì là bây giờ tôi nhớ trong đó open streets là nhớ trong được họ kể trong xe ấy cho được hai người mua nhớ cho họ thì bây giờ có mua chỉ tao nói là mua cho video ấy cũng nhiều có thả cho hai điều nhớ nó bây giờ mua cho tờ cho video nó bây mua hai lô anh ký lô mấy thế lô mông thế lô Somali thế gì ấy có bây thế là họ hiện tạo cho nên sáu trẻ nhớ chúng thế mua lúa đó chị nó cho video nó chỉ là một tí cho lúa này mua là một nông cho chạy nhưng mà thế là bây giờ cho thì có lý ổn định ổn tàu đi chả nên thế là một giải tàu kế ba. Caitlin, it seems like the goal of the city is to educate as many people as possible, especially renters and potential renter, about their rights. How will this campaign help educate renters about their rights? Lúc họ phiền nó mà dùng yêu cầu làm việc sinh trong nên tàu tụi nhau trong Minneapolis bảo trợ thì cho sau chế thì cho ở trên xã sau chế cái bảo trợ lại cho chạy thì cho chạy thì thay là我哋có campaign là要để họ lúc rõ但是nó là một khi làm việc sinh nó này hay cho là cho chạy我要一种人sau chế nó này nhưng họ một ba车到来用的呀。So our hope is that when people start seeing these ads around the city in different languages, they will recognize situations that they've been in, that these ads will, be familiar to them, and that they'll direct people to the website so they can learn more about their rights. They can read a summary of their rights. They can see what resources are available to them. We're also launching a renter newsletter, so people will be able to sign up for the newsletter on our website, and then they'll also be able to sign up for community event alerts. So if you're looking to come and talk to a city employee in person about your rights, you can sign up to get those alerts for when we're going to be at events. So again, we really just encourage everybody to check out minneapolismn.gov/renters-rights and watch for those videos. Bây giờ mua họ kể là một việc hiện cho hạt thì bây giờ nó thầu cho nên nó đó là tao bỏ bây giờ đợi bây mua nhớ trong bây giờ ai sẽ bây mua cho hiện cho thì hai năm tao họ luôn thì là bảo cho thì tới rồi tụi nó tao chưa xí trong tụi nó rồi thì là bác là một khi đâu chẳng nên đợi là thế thì bảo là mình sẽ tao kể bác thì ở nhà nó bây giờ mua cái newsletter thì cho nên nhớ để tao là tuần chỉ biết là tôi là nhà nó xong bây giờ cái tao mua cái tất chỉ chắc tổng số thì cái bây giờ là sao tao khi đâu là thì gọi là họ tôi chuẩn bị giờ mua thì giờ không được chi nữa chủ sĩ cho họ lý do là thì là cái gì tàu tất cả họ kể còn đó cái là một site cho họ biết họ website minneapolismn.gov/renters-rights nó là một tổ khăn đó. Caitlin, is there anything else that you would like among listeners to know about renters' right that we have not touched on or you have not shared thoughts on? I know that the Hmong community is the largest Southeast Asian community in the city of Minneapolis, and there are a lot of renters who may not have the information that you shared today. Mm-hmm. Is there anything else that you would like to
share with our listener. But truly, yeah, when you are killing kasa thà đó bên này chỉ có tên là cha sao đâu. Bây giờ muốn cho chúng chấp nhận để cho nên ở Southeast Asia nhau luôn trong Minneapolis tiếp bên mình cho lên tàu tụi cho sau chuyện nhau tàu, hoặc là các bạn chọn lựa chỉ có share là ya sa thà hoặc ước tàu thà sao. I just really want to reinforce that every renter in the city of Minneapolis, no matter who they are, has the right to safe and livable and healthy housing for their family. And we don't want people to be afraid to reach out for help when they need it. We have staff, especially our housing liaisons, who are kind of ready to help walk people through those tricky processes. If you're nervous about making reports, there are people who can help you, and we just really hope that everybody will take the time to learn about their rights and reach out for help if they need it. Bé như xã có chua lên nên ngày là một số trẻ nhất họ bé luôn trong mình bây giờ nó giờ để lên từ là gọi là bao xa cho cái là mua thế là gọi là mua họ cái mua cho chạy là mua là một nhớ tàu với họ chờ lên và trẻ nhát sáng thế là mua cái nó cả hồ trong trong lỡ bé mua cho nên là một bá xử lý cho họ dần liền rồi nó là một bá tàu đó này là mua họ chất sáng nha để giờ nên mua cái chất sáng cho nó chỉ là một bá tàu này. Caitlin, thank you so much for taking your busy scheduled time to join us today among radio, and a great thank you to you and all of your colleagues at Regulatory Services for all of the awesome works that you are doing for all of our Minneapolis residents. Greatly appreciate the work that you do, and I look forward to continue working with you and getting more information from you to share more with our among community members in the city of Minneapolis. Thank you so much for coming in. Cộng đồng số cho nó thế, ta lấy lại cho họ lựa có thế cho phun unit của nhau họ regulatory service, và đó là chuột tụ bê sinh nhà luôn trong nhà, bớt và cho nó có tổ số cho nó nó bê sĩ thà, thì ta lấy đó cho nó tụ mua ba, và có chuyện tốt sai lụt cho nó very professional, và cho nó có na, cái cho Lucia hơn một cái hành động trong hôm sau đó, và cho nó này sau đó, thank you so much, we'll see you next time. Thank you so much. Yes. Và cho nó你这个等于说，这边那里，那边那 TV 那 TV 嘛，大家老先知道，大家的一下也说，让的 WIXK 一起做事，可能被我 Michael 也我后来人弄中 Minneapolis，然后 neighborhood community relations department，侬那必须他做给叫在的台就能收钱，人弄中 Minneapolis，这边被嘛大家老知道。Trên gió gió lù chê mong nhớ sông rồng, lù chê so xiông bom lông nhớ hàng rồng, bao giờ lâu lâu râu chân đời tu chu, nghĩa sợ我trái头只到cả nụ, xa gió mà cha yêu rong xí hồ lô, giờ gió thông đau yêu nhớ gió nhìn rồng, bề我心 lần tiền đầu chỉ lo xuống xa gió mà ua trăng gió tiêm quay gió tiêm cú tao cú sát rõ ngã bò lũ chê bọt lông đồng gió tiêm quay gió tiêm cú tao sát rõ ngã bò lũ chê bọt lông cây trên gió gió tôm lông sông lông đồng rê gió gió tôm gió blo trên danh danh chỉ mua phải pha chỉ mua nam papa na để chia sẻ chỉ mua để cú đa thầu lo na cha rong trâu rong lúa bề bự hít ra chơi công tơ ra mua họ chịu khó cho ba phụ lũ trẻ xa cho mà nhớ anh thâu chân giờ tiền quay giờ tiền cút tao xa cho cả bò
lưu chế bom lông đồng gió địa thôn đông sẽ cho con lưu chế bom lông gầy y rộn xí nhớ trong sân chỉ cái tên anh cha trong họ thì cho chuột nhớ tao bắt tao chơi họ nói WIXK ít cho sân cũ luôn trong Minneapolis họ program lần đó sẽ cái phun dư sao thằng chùa thìเราไปเสียงรู้สักทั้งจุดนี้ลุ้นตรง Minneapolis ที่ลุ้นยอดลุ้นตรงสิงคโปร์ที่จะเก็บพงยืนตรงลุ้นตรง Minneapolis นู่นเราไปชิดทัดซอยเดียก็ยังตัวนั้นเศร้าเจียลุ้นตรง Minneapolis ก็จะใจยังรงจ้าที่จะใจเขาที่ไทยก็รงเลยจ้าต่อการไปชิดทางเราคิดเล่นตาเลยคิดชัดรู้ชัดแต่ลองแต่ลุ้นตรง Minneapolis เราจะเนี่ยจีก็ตัวนั้นจ้าเดียช่วงนอจีเท่าลีว่าลู่อีลีวันที่นั่งก็ชีรอเท่ามัวsnow เลยมัวดาวแต่ลุ้นตรง Minneapolis เท่าซื้อเทียจออีจะใจให้จอซื้อจัดเจ้าเชลยังใจเชนแต่จะเก๋ไอ้ก็ที่ลิจงตัวรุ่นจงตัวมุกวจะดาวเลยจะ snow แต่สิแต่ snow รุ่นตรงนี้เนี่ยต้องว่าจะใจนอทอแต่ตาเลยไอ้เฉยเจ้าชาติเราเตาอีอย่างก็เลยยอดที่ชิมัว snow ล้อไอ้ตะการมัวsnow emergency ไอ้รุ่นจงอยู่ตะการตัวเก่า snow จริงตะการเจ้าลีชาติเราเตาตาเลยจริงแต่ฉันมองเลยวิธีว่าตัวรงเทียเขาชิมสโนเลยเทียนชิตาเลนแต่รู้ใจชอตตัวเลยเอเคเลนแต่ตรงนี้เจ้านี่ว่าสีชิตาเลนแต่รู้ใจชอรงนอจิรงในมั่วจนตัวยาตีนัวบลงตรงโลตีนัวของวันจีวันจีเชนี่ยมั่วจะเราหมู่ชาวจะหมู่ปอเช่นะเจรุ่นตรงนี้ plus solid waste recycling collections เราอยู่ตัวเขาทงการจะนัวว่าลงช่องลงตรงโลตีนัวว่าจานตรงโลเจตีนัวของปอเช่นะก็ว่าชิโตngười là有比头路包里地狗下，你拢从Minneapolis，你就牛子啊，你摸地呀，我就你弄，动到了，啲呀，见动了打了，你冇你，佢我哋包抓中的，你就通起年的我靠，再给了透起年，来ที่里多，我下就冇，包切到咗你就牛子啦，佢令到你就牛子，ที่他令到。ก็ว่าเสด็จเขาบอกตัวเดียนแต่ฉันว่าจะตรงนั้นเดี๋ยวด่าเลยอีเชียแต่ว่าเจนตรงมันจะด่าเราหมู่เจแต่มัวอีจอมบีจะเราหย่อเราเขาเรามัวอีจอเจนเขาป้องเราหมู่จอจีได้เราจีเจนแต่อยู่ว่ารู้ว่ารู้เจเลยจะย่อเจเลยแต่อยู่เจมัวเขาว่าที่ป้อนี่เทลีว่ารุ่นจงเทลีตัวป้างกามต่ออย่างแต่นี่มัวต่อจะหน้าอะไรหัวที่ reusable container นะจะเตลูท่อง reusable container เลยจะ combustible bag เลยจะน่าเดอจะนี่ชีจะน่าเดอดีเราจะนอไอ้มวนจอเรารงนะจอเราหน้าก้าว่าเดี๋ยวจะเกี่ยวเท่าขี้เงี้ยเลยที่เท่าตัวนี้จะขี้เงี้ยจงพอใช้เที่ยวเลยเขาที่เราเท่าตัวนี้จะว่าของว่าที่ยังลงตรงที่เราจะพอใช้เที่ยวเราแค่นี้จะเนี่ยจีลูเชียร์นะจะลูเชียร์ตรงนี้แต่ไอ้ก็เนี่ยจะเนี่ยจีลูเชียร์ชอนเราก็เชื่อชิคเก้นเราก็จะรงเที่ยวจิตาเล่นดาวเนี่ยเราเขา solid waste recycling เลยจะเนี่ยว่าเขาหรือเลยต้องการเราจะวันนี้เขาจะบุจรหนักการจะปวดเชนะเราอยากเดี๋ยวที่ยามต้องรอชาที่ด่าชาลิเป้ด่าชาลิเป้เอ็นจิสเนี่ยเที่ยวเล่นแต่ตรงนี้นะเที่ยวหนึ่งเดชาลิเป้ฟรีเที่ยวเล่นการจิตเราจะลงได้เที่ยวเล่นแต่ตรงนี้จะเอาเนี่ยจีเที่ยวจิตาเล่นดาวรู้ใจเราจะดูหลอนหน้าเลยยังต้องช่วงลงตรงนี้โชว์ละมู要一开始就在我有没有咗弄到高就冇到就幾攞，因為เรา炒到就可地我哋เรา冇到就幾呢冇事冇到，因可能就拖個 national 去炒我領導，因你就你我知，你話好去包你就負責當到股要做一二八二下，二二八送做一二八二下，二二八送啦，因為負到八一到呀，因為個三到一度係路蒙到他。ในกูมันรู้นู่ที่มันรู้สารนู่เลยเราที่สักเขียนเรามันจะเราเตาอย่างกันเลยชุดตาลินายารู้จงมันเนี่ย plus เป็นว่าจะบวชที่จะ commission จะบวชที่จะ commission นะมันนี่จะเราหมู่
sau xe mua lùn đó làm việc sinh sở chế làm việc sinh do làm việc sinh tôi giàu họ cho bùa thiết commission nó ở đây ba thế bờ là một tàu chú ý bù đồ cho nó chú nhau họ luôn trong Minneapolis hay cho cái nó các họ cũ tàu tàu dạng nhau đó họ luôn trong Minneapolis mua cho lùn nó sao được cho nó chú thiết hay thì sẽ được bỏ rong cho nó còn và cho nó chú và trợ lý làm việc sinh bỏ rong thiết chỉ cho bùa thiết commission nó tại nó cái một lòng tàu lũ và khi nè khi cho nên làm việc sinh tôi giàu đó họ những mua chi lu board thì commission ta xin nó và những khi cho chạp lâu cho tới lu position là cho và trong sẽ được làm giàu và cho board thì commission chi lu board thì commission thì tôi muốn tới chi xử lý nhất là họ bicycle advisory committee nhất là họ charter commission nhất là họ Minneapolis workforce development board nhất là họ pedestrian advisory committee nhất là họ Southside Green Zone Council nó là chỉ lu board commission và ta tọt giải tỏ cho nên và cho đông đại tuổi tu rõ hậu và cho nên tự lu hay cho nó chưa thì xa còn nó chỉ khó lúc trong mình phải sử dụng một nè thì khi lúc lâu thì nó khi có trong đó sẽ chọn到trong đó là application mua rõ đó hội board commission nó một trong đó lúc lâu thì mình thì bây giờ chỉ cầu là khi lên đó này cho nhiều gì còn nó do board commission nó mà do có trực tranh hàng trâu là mình phải sinh mua rõ đó họ để tự thiết tự số vì thế có rõ đó họ có thể mua số thiết tự tàu hai thiết cho nó chữ thì có xã còn dùng giá nè chỉ ta lên đó lúc trong Minneapolis do board commission advisory committee nếu mua cha chỉ cho lu volunteer board commission thì advisory committee là một tàu chú ý để ta có thể thản gì rồi mua chú ý khi trong đó nó chưa thì có lý giải thêm lúc này một là tạm thời ta có thật cho chỉ lu giờ ta chỉ nó nó up cho nó cho advisory committees nó là khi lên đó này nếu mua nhau lu giờ renter protections lu thì all your wage protections lu thì pay your bicycle safety infrastructure lu thì employ your gender neutral restroom lu thì chia public arts let's talk about a ban on hazardous chemical in dry cleaning. The board commission on the ít cho tàu chú ý là quay cho nên ở chỗ nhiều gì, ấy mua lúc xuân đó tàu lù lại thì cho lù cho nó chưa thì bây giờ có được trong nhà, để khi lên đó nên chỗ nhiều gì nữa, nhưng để sắp bằng gì thì sắp tạo ra application là cho hỗ trợ trâu ý trâu xa bê ý trâu xa bê ý trâu, cho nó open appointments at minneapolis.mn.gov. Họ hỗ trợ cú là tàu thì cho yêu bé ở nhà ở gì bé xuân, họ bắt đầu có thể thải thì hỗ trợ bé ý là tàu thì cú sản cho ít tôi hay luôn thải cú sản mù serve là mù volunteer cú share nhớ đó họ cho board tier commission advisory committee đó nè khi lên đó này cho nhiều gì cho cứ cho tí sửa tí xí, tại vì nó lúc trong Minneapolis mua cho bù đỡ cho solo job cho cái họ lựa hay cho solar training là cái cỡ cho họ lựa hay cho solar này do ít cho hoặc là một bác kia đâu bên làm việc sang họ program who are green careers aspiration program họ nói cho ít cho là một bác kia đâu cho những gì cái tên này cho và lùa cho tu luôn phải lùa là ý dạng của mình là thứ là xã cỡ là cỡ ý dạng của mình là một cỡ cho thì green energy là do chỉ theo environmental job sector là cho hậu lửa hay cho environmental hay cho hỗ trợ hay cho yêu cầu bên lúc đó nó những chú quan tàu cha một chúng mình đồng được tàu cha để cho hậu lửa nó chỉ ta tàu bên một kia thì xã bao thì xã cỡ cho solar job nó chỉ họ cần đi tôi một sign up giờ nhớ rồi họ city website là tàu hay thì ní chụp bao này chỉ ní hú tôi đâu cũ là tàu thì chỉ cho IOP xả IE số họ hú đâu và từ sau tổng bát của hai đó ní thì chỉ là dùng gì cha giờ PEE thì ní hú đâu ní thì cũng sao bao cho solar jobs nó là cũng dùng sign trong nhà giờ thì ní chỉ cho ní chỉ bao và chỉ internet thì ní hú thì cũng sao bao cho solar job nó là giờ hú đâu cũ ra cho nên chỉ cái này cha giờ thì chỉ giờ trong solar jobs là lý do là cái liền một cái thứ sinh là chỉ hú đâu cũ là tao thì chỉ cũ và họ luôn cho biết ta cho biết luôn trong Minneapolis lần đầu lúc department thiết chơi của họ lựa chọn cũng chỉ bảo là việc ban muốn nên thỏm cái đó sẽ kịp ba tuần này nè chúng ta nên khi đó này cho nhiều gì thì ta sẽ ta tạo cho lúc chơi Lumika thì sign up for free disaster preparedness training nè họ nói thì cái trang bê là một cái cho thì lúc khi họ cho đa cho đủ lò lâu giờ nó thì
适合啊更咯，有啲你适合你mua cái 我跑是chẳng hạn咯，比如你家mua cái 我ต้องการcáiตัวป้าให้เจ้าอยู่ตัวนั่งจอที่cái muaมัน更咯，有你家那些他那装备都唔夠，就nói đó là do ít cho chừng chẳng hạn 我比如mua on nu là the free 2 days ready camp đó nè on nu pu trong đây sẽ là cho nhiều con nhiều chỉ lúc lâu lì tì cầu gì thầu trâu tỉnh một chút tỉnh trong tu thế lúc lâu lì tì cầu chua thầu trâu tỉnh một chút tỉnh trong tu thế nhớ trâu East Phillips Community Center giờ all base xuống xa cho cái cầu xa Avenue South giờ họ nói họ ready camp để tôi hiện cho để emergency management là cái ship ba chùa lúc xí họ mua cái phò sĩ đó 有只能làm được 有他chơi 有 nhỏ 了理解了呢也可能的那叫你我只是到他个是的，只见那个人弄了要 Thursday 都不老理地招，像我朋友哦，เขา program 呢要不论中 Minneapolis เขา program long แต่论中 Minneapolis ที่เกี่ยวพุ่งยืนแต่ตัวภาษาช่องรู้สัตว์ตัวเนี่ยต่อเขา论中เสียงพอ WIXK อีก就是รงเชียแต่ตอนนี้เนี่ย是的他个是的只见那个人容易弄那只差都也不是的甚至多里面的少。Nuna jandu ka ololi sakotonde ka tamoli dining shadow si Vì sát từ lâu trong hàng chúa xia chỉ cho từ mua hát đến chưa chi không yêu sát đời chỉ thao chỉ kia chỉ giờ yêu lo ya tu lo giờ ya tu lo ya tu lo và lấy thua tu nằm